trên quán nhỏ. Quán nhỏ không sáng tỏ, cho ly đen đá không đường anh ơi. Chợt thấy đồ thuốc bằng bên kia thoáng đỏ, anh vội vàng mang ra hai cốc, một cho anh, một cho em. Tay em khuấy một trời xoáy lốc, cà phê đen, cà phê đen.